Hello, xin chào anh chị và các bạn, chào mừng anh chị và các bạn đã đến với video lần này của mình. Thì video lần này mình xin giới thiệu cho anh chị và các bạn một cái dòng máy cắt cỏ mini ha. Sử dụng pin là 7V thôi, rất là nhỏ gọn, cầm vừa tay ha. Pin thì được nằm trong máy và sạc đi kèm có bộ sạc đây ha. Và đi kèm với máy thì có rất là nhiều kiện đi kèm như là bao tay này, kèm cái cành này ha, cái cành này và cái lưỡi cắt cỏ dài này ha, lưỡi cắt cỏ dài và đến từ thương hiệu Black Decker ha, Black Decker và 7V anh chị ha. Đó, máy đây rất là đẹp luôn ha, hộp đựng máy đây. Đó, rất là nhỏ gọn luôn. Model của sản phẩm này là GSL ha, 700 Kis ha, gạch B1. Và sản phẩm này giá thì cũng khá là rẻ nha anh chị nha, thì chuyên dùng cho gia đình và sử dụng cắt những cỏ nhỏ trong sân vườn ha. Đó, rất là nhỏ gọn luôn. Đây thì đây công tắc on off nè, bật này. Chị thấy nó vậy thôi chứ nó cắt rất là bén nha. Đây bây giờ mình sẽ cầm một tờ giấy này, cắt thử cho anh chị xem này. Nó cắt rất là bén ha. Đó. Đó. Rất là bén luôn nha anh chị nha. Đó, rất là bén luôn. Nhỏ nhưng mà cái vỏ nha anh chị nha. Đấy, hàng rất là xịn luôn nha, chế độ bảo hành lên tới 6 tháng và có bao tay tặng kèm này. Đó, để mình sử dụng này. Giá thành thì đâu đó nó khoảng 1 triệu, 1 triệu tới 1,5 triệu nha anh chị nha. Thì nếu anh chị có muốn quan tâm, muốn biết thêm chi tiết về cái dòng sản phẩm này thì hãy liên hệ tới số điện thoại truy cập vào website dưới phần video ha. Đó, rất là nhỏ gọn luôn ha. Đó, cắt cỡ nhỏ nha anh chị nha. Rồi mình cũng vừa review cho anh chị xem. Nếu anh chị và các bạn có muốn xem video những biết thêm chi tiết về cái dòng sản phẩm này và giá và chi tiết sản phẩm hơn, hãy liên hệ với số điện thoại truy cập vào website dưới phần video ha. Cảm ơn anh chị và các bạn đã xem video lần này. Chào và hẹn gặp lại anh chị ở những video lần sau.